Lintian ng ay sus, talaglag si Gray. Imobole, nagano. Hello, Onion 72. Wag, sibuyas yan, sabi ko sa'yo. Wag. Bakit? I love sibuyas. Alo, megus ka pala. Megus na. Ay, sobra na yan. Bakit? Masarap naman siya pag ginigis. Mother June. Hindi na kayo nagigisa. Mother June. Sobra na sarap na Mother June. Mari June. Dito, okay lang. Ay, pala. Oo. Mura pala yung mura. Oo. Huwag ka. Nahinto ako. Bakit? Sige na, Rema, play mo na yung ano. Di, wag ako na lang. Tanggalin mo ulit yung sounds. Tanggalin mo yung sounds para hindi mag-ipisit. Oo. Naintindihan naman namin sa salita eh. Yung ano. Talaga. Oo. Para naman kahit para naman kahit paano may ano. Oh, di na namin Kahit paano. Alisin mo na rin yung subtitle. Uy, hindi na alis yung subtitle. No ka ba? Ay, hindi ba? Walang Tagalog subtitle dyan. Wala eh. Miss Princess and no one's welcome. Bigyan mo ng Tagalog. So bagay, marunong naman ako mag-edit. Sige nga. Ay, tatagalog ko pa po. Huwag na, katamad. Lo, tatry mo nga lang ngayon eh. Gawin mo na ngayon. Ngayon na. Sabi niya madali lang, di ba? Wala sa meetup. Nakita mo kung madali. Wala naman akong laptop. Paano mo i-edit yun? Cellphone. Oh. Sa phone? Sa phone? CapCut. Yan, ikaw niya sa sapon ka rin. Sapon. Ayun o. Bukod sa Ayun ka ro, sapon. Ayun ka ro, ito sa sapon. ano yung sapon? Oh, sapon, ma'am. Ay, hindi ba sa hapon? Napagawa mo sa hapon, no? Napagawa mo sa hapon, Pero, papaano yun sa Japanese sa hapon, Sa hapon? As in Japanese? Hapon o Japanese? Sapon, ma'am. Galing ah. Galing, hindi tayo pantay-pantay, sorry. Sige, karayusin mo lang. Isang alas kasi, gantong oras, gusto ko matulog eh. Anong nangyari? Hindi ako mag-edit ako eh. Sino ba sunod? Sina? Sorry, Gar. Medyo choppy yun ah. Okay lang. Hindi ko naiintindihan yung sinasabi mo. Kaya ba? Hindi, mag-edit lang ako, tapusin ko lang. Sige lang. Ako na bala dito magsalita. Sige. Mag-isa. Hindi, nandito si Opio ba? Vì cậu đã gặp những anh cô lao trước khi gặp lão gia mà. Cậu không có lấy lúc phản bội lão gia giống như cái đám của Phan Quá và Đan Ai. Lão gia là khen cậu thì cậu trung thủy với lão gia nữa đó. Thì đó. Cái món gì đó. Thì lão gia không có chuyện cho mình nói mà. Mà mình chịu im ấm thì mình tin tưởng bạn với mình. Chắc chắn sẽ không phản bội lão gia. Lão gia thương cậu và cả anh Tô La nữa. Bây giờ lão gia không còn nữa, nếu cậu có anh
Nếu cậu còn đừng nói chuyện với anh ta nữa thì mình xin cậu đã kết thúc cuộc. Sao mà kết thúc được khi mà cả hai người giữa cùng chưa bắt đầu? Ví dụ nè, ví dụ anh Công Nam đang theo vợ anh ấy, cậu có cho cơ hội không? Đúng rồi, nó không có đăng chữ đơn nè. Có vụ gì hả? Nè, anh cứ tập trở đi. Thì nó quá mệt mỏi, chỉ phải kêu anh ôn lại với cái tên chồng cũ nhất. Cuộc đời anh ta thì nhạt nhẽo, dính ý không công việc. Nhưng anh ta tại sao rất hy vọng với tôi chỉ là cái gì mà? Thì cô chơi đùa với anh ta như đôi giày cũ vậy đó.